Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng trở lại một mốc son chói lọi trong lịch sử dân tộc năm 1428 khi áng Bình Ngô Đại Cáo của Nguyễn Trãi ra đời. Đây không chỉ là một tác phẩm văn học kiệt xuất mà còn là bản tuyên ngôn độc lập hùng hồn của dân tộc ta, được mệnh danh là Thiên Cổ Hùng Văn. Sau gần 10 năm kháng chiến gian khổ chống quân Minh xâm lược, dưới sự lãnh đạo của Lê Lợi và Nghĩa quân Lam Sơn, dân tộc ta đã giành thắng lợi hoàn toàn. Đầu năm 1428, Lê Lợi lên ngôi vua, lấy niên hiệu Thuận Thiên. Để tuyên cáo với toàn dân và thiên hạ về thắng lợi này, đồng thời khẳng định nền độc lập, Nguyễn Trãi đã thay vua soạn thảo Bình Ngô Đại Cáo. Mở đầu tác phẩm, ông khẳng định một chân lý lớn lao, việc nhân nghĩa cốt ở yên dân, quân biếu phạt trước lo trừ bạo. Hai câu này không chỉ nêu mục đích của cuộc kháng chiến vì dân mà diệt bạo, mà còn đặt nền móng cho tư tưởng chính nghĩa xuyên suốt áng văn. Nguyễn Trãi tiếp tục khẳng định Đại Việt là một quốc gia độc lập, có văn hiến lâu đời, có lãnh thổ, phong tục, lịch sử và anh hùng riêng. Ông viết, như nước Đại Việt ta từ trước, vốn xưng nền văn hiến đã lâu. Núi sông bờ cõi đã chia, phong tục Bắc Nam không khác. Lời khẳng định ấy vang vọng như một lời tuyên ngôn bất hủ, đất nước ta có chủ quyền và bản sắc riêng, không thể đồng hóa. Sau phần khẳng định chân lý, tác phẩm chuyển sang lên án tội ác tài trời của giặc Minh, nướng dân đen trên ngọn lửa hung tàn, vùi con đỏ xuống dưới hầm tai vạ. Dối trời lừa dân, đủ muôn ngàn kế, gây thù kết oán, trải 20 năm. Hình ảnh bi thương ấy đã tố cáo mạnh mẽ sự tàn bạo của kẻ xâm lược, đồng thời khơi dậy nỗi căm phẫn trong lòng nhân dân. Nhưng chính trong gian khổ, sức mạnh đoàn kết của dân tộc đã trỗi dậy. Nghĩa quân Lam Sơn từ buổi đầu đầy thiếu thốn, nằm gai nếm mật khi Linh Sơn nương hết mấy tuần, lúc Khôi Huyện quân không một đội. Thế nhưng, nhờ ý chí kiên cường và sự ủng hộ của nhân dân, họ đã từng bước chuyển bại thành thắng. Nguyễn Trãi đã tái hiện lại những chiến công oanh liệt, đánh một trận sạch không kình nhạc, đánh hai trận tan tác chim muông. Sĩ khí đã hăng, quân thanh càng mạnh, đỉnh cao là chiến thắng Chi Lăng Xương Giang lẫy lừng, quét sạch giặc Minh ra khỏi bờ cõi, kết thúc hơn 20 năm đô hộ tàn bạo. Kết thúc tác phẩm, Nguyễn Trãi thay lời vua Lê Lợi tuyên bố, xã tắc từ đây vững bền, Giang Sơn từ đây đổi mới. Đó là lời khẳng định chủ quyền, là tiếng reo vui của dân tộc sau những năm dài chìm trong đau thương. Về nghệ thuật, Bình Ngô Đại Cáo là một áng văn chính luận mẫu mực, lập luận chặt chẽ, lý lẽ sắc bén, kết hợp hài hòa giữa lý trí và cảm xúc. Ngôn ngữ biển ngẫu, dồn dập, mạnh mẽ, tạo nên âm hưởng hào hùng, sánh ngang với những bản hùng ca lớn của nhân loại. Không chỉ có giá trị văn học, tác phẩm còn có giá trị lịch sử vô cùng to lớn. Nó khẳng định tư tưởng nhân nghĩa, lấy dân làm gốc. Nó nhấn mạnh tinh thần độc lập tự chủ, ý chí bất khuất của dân tộc Việt Nam. Và quan trọng hơn, nó trở thành bản tuyên ngôn độc lập lần thứ hai của nước ta, sau Nam Quốc Sơn Hà, thời Lý. Hơn 600 năm đã trôi qua, nhưng Bình Ngô Đại Cáo vẫn trường tồn với thời gian, để lại cho chúng ta bài học về sức mạnh đoàn kết, về tư tưởng nhân nghĩa và về lòng tự hào dân tộc. Khi nhắc đến Nguyễn Trãi, người đời sau không chỉ nhớ ông là một nhà chính trị, một nhà quân sự tài ba, mà còn là một nhà văn hóa lớn, đã để lại cho dân tộc bản hùng văn bất hủ. Kết thúc video hôm nay, xin mượn hai câu thơ để tóm gọn ý nghĩa của tác phẩm Thiên Cổ Hùng Văn hào khí Đại Việt, Bình Ngô Đại Cáo sáng mãi ngàn năm. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Đừng quên nhấn đăng ký kênh để cùng khám phá thêm nhiều câu chuyện lịch sử hào hùng của dân tộc Việt Nam.